Quá nhanh, xe cơm chiên Dương Châu này trong thời gian ngắn nhỏ xíu mà mở tới 4 chi nhánh. Chi nhánh này là dưới chân cầu Tôn Đức Thắng đối diện trà sữa Xanh Thái luôn. Một hộp có 15.000 mà để quá trời topping như thế này nè, trứng xúc xích rồi chả lụa, cà gót, bắp, đậu que, dưa cải, trứng cút rồi đủ thứ màu chứ. Ăn mà ngon quá là xin thêm bọc cơm thêm mà cho luôn nha. Còn hộp mà có trứng gà thêm này là 20 nè. Mấy bạn muốn ăn hộp 20 mà không có topping, lộn không có trứng đó thì để thêm nhiều topping vô dữ lắm. Đa số mấy cái topping này là luộc hấp nên là không có gia vị. Đó phù hợp cho bà nào muốn giam ki thì ăn nhiều rau củ quả rồi chừa cơm lại. Mà chan miếng nước tương ớt vô là thấy vừa ăn rồi đó nha. 3 chi nhánh trước là có đường Ung Văn Khiêm, dưới Mỹ Thới, với trong Phú Hòa. Cũng tùy chi nhánh là do mấy bạn mới bán chưa quen tay nên là topping có thể ít nhiều chút nên đừng phân bì nha. Mấy bạn lỡ mua lại chan hộp gì đó mở bán từ 6 sáng tới cỡ 12 giờ trưa nha. Ngay cái quán cà phê sạch trên Bình Khánh á.